Xin chào các bạn ở bên Việt Nam và bên Mỹ nữa. Và bữa nay tôi muốn cho các bạn thăm thử mấy món tôi đi ăn hôm qua đó. Mấy món tôi mới cũng đi nhà hàng Tàu hôm qua với người yêu của tôi. Và có một món rất đặc biệt. Món này là món vịt, không phải vịt quay mà nó như nướng hay là gì đó, rồi sau đó họ xào, sau đó họ xào xong rồi họ rút xương ra rồi họ xào với cải xanh. Cái món này kêu là duck. Vịt là con vịt là duck. Một lần nữa, duck. Và sau đây cũng có một món khác nữa là dumplings. Tiếng Anh tên là dumplings và giống như là hắc cảo, xíu mại hay là gì đó. Thì tiếng Anh họ gọi chung hết là dumplings. Giống như là cái gì trong đó là nó có cái nhân thịt ở ngoài thì nó có cái bao bằng bột, thì cái đó là kêu là dumplings. Tiếng Anh cũng xài chữ đó cũng thường xuyên lắm. Bữa nay mình ăn dumplings cho vui với thịt con vịt. Loki, do you want to say hi? Xin chào người ta đi Loki. Loki luôn luôn đi đâu cũng đi theo ấy, nếu có đồ ăn là cũng đi theo Dễ thương lắm phải không? Mắc cười. Con chó của tôi, người chị nói trời ơi sao mày mua con chó mà xấu quá vậy. Tôi đâu có thấy xấu đâu bạn có thấy xấu không? Thấy Loki có xấu không? Chắc không có xấu đâu phải không? Dễ thương quá mà xấu gì phải không con? Loki, do you want a treat? Do you want a treat? Treat là như là đồ ăn chơi đó hay là gì đó, cái đồ ăn đặc biệt hay là đồ ăn đây mình đi kiếm đồ ăn đặc biệt cho Loki. Một lần nữa cái tiếng Anh là nó tên là treat. Loki lại đây ăn đi. Ok, giỏi. Sit. Trời ơi, thấy nó chảy nước miếng kìa. Hold it. Chưa nói ok mà lấy rồi, táp rồi. Thường tôi mỗi lần tôi cho Loki cái treat đó thì như đồ ăn đặc biệt đó thì nó phải ngồi và mình để trên cái lỗ mũi của nó, rồi sau khi nó ngồi yên á thì tôi mới nói ok, và nói ok xong á thì nó mới được táp. Bữa nay nó hư không có đợi. Hôm qua họ cho tôi hồi tôi đi ăn đó, họ cho tôi cái sauce xì dầu đó với giấm trong đây mà tôi thấy nó cũng không có ngon. Tôi đã ăn sauce ở mấy chỗ khác cũng quá ngon hơn cái sauce này, thì giờ tôi pha lại phải không? Tôi pha lại cái sauce này, tính là pha lại với một tí dầu mè. Mè là sesame, tiếng Anh là sesame, dầu mè. Sesame oil là dầu mè. Sesame oil, dầu mè. Tôi lộn với cái chữ mè, tôi lộn với chữ me. Me là khác nữa. Me là tamarind. Me là tamarind. Nói một lần nữa đi. Tamarind.
Rồi sau đó mình sẽ bỏ trong đó một tí đường để tại nó mặn quá mà nó chua quá, mình làm cho nó vừa vừa, mình bỏ thêm một tí đường nữa, thêm một tí đường nữa. Tiếng Anh tí đường là sugar. Sugar. Nói một lần nữa đi, sugar. Và mình nói một tí đường á, a little bit of sugar. A little bit of sugar. Một tí đường. A little bit of sugar. Nói chậm chậm một lần nữa đi. A little bit of sugar. Thì nếu mình nói nhanh á là a little bit of sugar. Bạn biết này là gì không? Tiếng Anh là gì? Banana. Banana. Chuối là banana. Chuối là banana. Mấy người Việt Nam á, mà nói tiếng Anh á, cũng mình nghe cái giọng là mình biết người Việt Nam liền. Tại thường họ nói tiếng Anh họ ưa bỏ dấu vô lắm. Mỹ nó không có dấu như Việt Nam mà nó có cái nhấn mạnh trong mỗi chữ. Như cái chữ chuối á, banana, nó nhấn mạnh là cái giọng thứ hai, banana. So banana. Nếu bạn nói sai á, như banana là họ không hiểu. Bạn phải nhấn mạnh cái đợt thứ hai trong cái chữ đó, banana, người ta mới hiểu. Nếu bạn nói banana là người ta không có hiểu. Tại bên này mình ăn mấy món phải cần gấp đó, mình ăn với đũa bên này. Thường mà tôi thích ăn với muỗng thôi. Đũa tiếng Anh là chopsticks. Chopsticks. Bạn nói một lần nữa đi. Chopsticks. Tiếng Anh kêu là đũa, tiếng Việt kêu là đũa, và tiếng Anh là chopsticks. I'm eating with chopsticks. So tôi mới nói các câu là tôi đang ăn với đũa. I am eating with chopsticks. Nếu mình nói nhanh một tí nữa là I'm eating with chopsticks. Tôi đang ăn với đũa. Ngon. Giờ nó chua, cái sauce nó còn chua và nó cũng hơi ngọt quá, chắc nó cần thêm xì dầu tí, nó cần cái chất mặn. Tôi mới thêm một tí xì dầu nữa. Xì dầu này đó là nếu bạn thấy đó, có thể đọc được là xì dầu này nó kêu là gluten free. Gluten là cái chất mà của bột đó. Bột thường không phải bột gạo, như bột mà mình làm bột mì đó. Nhiều người bên Mỹ không thích ăn bột mì, và cũng như là người yêu của tôi, anh Scott đó, ảnh bị bệnh, ăn bột mì là bị bệnh, bị đau bụng, rồi bị tiêu chảy máu nữa, và cũng không tốt. Ảnh hoàn toàn không ăn bột mì được, có miếng bột mì trong đó là không ăn được. Mà xì dầu á, thường họ làm với không phải đậu nành không mà bột mì nữa trong đó, thì mình phải mua xì dầu mà không có bột mì trong đó. So cái chữ mà không bột mì á, là tiếng Anh đó là gluten free. Mà nếu bạn có người khách mà nói tiếng Anh á, họ có thể nói là
bạn có thể làm món ăn mà gluten free, là cái nghĩa đó là không có, hoàn toàn không có bột mì trong đó. Cái này là gì phải không bạn? Cái đó là nấm đông cô phải không? Tiếng Anh là shiitake mushrooms. Shiitake mushrooms. Shiitake là từ tiếng Nhật Bản, và mình nói nói một lần nữa là shiitake mushrooms. Mushrooms là nấm, và cái loại nấm của Nhật Bản nó kêu là shiitake mushrooms. Cái món vịt này cũng ngon mà nó hơi mặn mặn tí. Nãy Loki coi Loki nó ăn xin kìa. Thấy Loki nó ăn xin không? Dễ thương dễ sợ. Không biết bạn có suy nghĩ về đời sống của người Mỹ ở bên đây. Tôi nhớ hồi tôi mới qua bên Mỹ hồi mới 6 tuổi, mình thấy cái gì cũng lạ quá hết. Thì mình sống ở bên Việt Nam, mình quen, dù khi tôi mới nhỏ xíu tôi cũng thấy đời sống ở đây lạ dễ sợ. Mà hình như là sau đây đó, 40 năm sau, sau khi gia đình tôi vượt biên và 40 năm sau giải phóng tôi thấy là đời sống nó gần nhau, mà lúc hồi xưa đó, hồi 400 năm về trước đời sống nó khác. Mình qua bên Mỹ mình thấy cái gì cũng khác lạ hết, như cái cách lối mà họ gọt cái trái bông đó, trái táo đó. Thường người Việt Nam ấy, mình gọt mình đi ra ngoài để cho mình đừng có cắt tay. Người Mỹ họ gọt trở lại như vậy phải không? Người ở châu á, hoặc là tôi nhớ là hồi mới qua đây mới qua bên Mỹ ba của tôi thì cũng đâu có quen với cái phương tập ở bên đây, ở bên Mỹ. Có ba làm trong một cái chợ cái kêu là department store đó, thì cũng như ở bên Việt Nam là Parkson đó, hoặc là giống như chợ Parkson vậy đó. Thì nó kêu là ở bên Mỹ kêu là department store. Bạn nói một lần nữa đi. Department store. So ba của tôi làm ở trong cái department store. Cái ông chủ thì ông ngoắt ba, đúng không? Ông kêu ba như vậy nè. Trời ơi, ba giận với sao ba về ba kể, ba nói bà tức, ba giận, ba nói là tại sao ông quát mình giống như ông quát con chó vậy đó.
mình không có biết là cái đó là cái chuyện đó là chỉ có thường xuyên ở bên Mỹ thôi. Người ta ở bên Mỹ người ta quắt như vậy à. Thì nếu mình muốn người ta lợi ở đây á, mình làm như vậy. Thì giống như mình quắt cái con chó ở bên Việt Nam vậy đó. Ba kể lại là ba bắt lỗi ông ấy và nói là tại sao ông quát tôi như con chó vậy đó. Thì ông cũng bất ngờ, ông không có biết nói làm sao nữa, và ba chỉ ông phải quát ba như vậy. Giống như ở bên Việt Nam mình về Việt Nam mình thấy ai cũng lại đây. Thì như mấy cái phong tục như vậy á, nó nhiều khi nó ít, nó chút xíu mà mình thấy mà nó có thể thay đổi cái suy nghĩ của mình. Cái gì mà người Mỹ thấy không có có nhiều cái mà người Mỹ thấy người Việt Nam làm bất bình thường. Giống như cho như phong tục của người Mỹ, như ở bên tôi về Việt Nam mấy lần đầu tiên tôi về bên Việt Nam á, người ta hỏi thẳng anh làm một tháng bao nhiêu, anh làm nghề nghiệp gì, anh làm một tháng bao nhiêu. Thường thường người Mỹ họ không có hỏi cái câu mà về lương hay là gì hết, cái đó là chuyện riêng của mình. Người Mỹ không bao giờ hỏi cái câu lương. Người Việt Nam thường người ta hỏi cái câu lương mình làm bao nhiêu này nọ, thì bạn cũng phải biết là cái đó là phong tục khác. Đỡ đó, mới bỏ xì dầu vô thấy cái sauce này nó đỡ, nó vừa mặn, nó vừa ngọt, nó vừa chua. Hồi nãy ăn thì thiếu cái chất mặn. I'm just filming. I'm trying to teach English to people in Vietnam. You want to say hi? Hi. There you go, run a couple errands. Oh yeah, what are you gonna do? Get to, gotta get some food. I gotta go back to Nordstrom's. I gotta meet up with Chew. Have lunch with her today? Late, maybe dinner, I don't know. Yeah. Alright, I'll see ya. Okay, see ya. Bye. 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 Thôi chắc đủ cho hôm nay. Cảm ơn các bạn để hẹn với tôi hôm nay để học thêm tiếng Anh và học hỏi về đời sống ở bên Mỹ ra sao. Ok, cảm ơn các bạn. Xin các bạn subscribe cho cái channel của này. Ok, và share với các bạn khác của các bạn. Ok, bye bye.